APEC CEO Summit focuses on globalization. Review of better settlement measures. Hello and welcome to another edition of BizLine on VTV4. I'm Khánh Minh, and as usual, let's review some of the most notable economic news over the past week. APEC 2017 and its related meetings have made news headlines over the past days. The most recent event, APEC CEO Summit, was held on November the 8th. The event focuses its discussion on the future of globalization as protectionism is increasing across the world. As a panelist at the session, Vice President for the East Asia and Pacific of World Bank, Victoria Kwakwa, said that deglobalization is not a good option, but globalization should be more inclusive. For Vietnam, I think up till now, trade has really generated growth, and that growth has been inclusive. So I think you're in a good place. But I think it's going to be very important to avoid the risks and the pitfalls that other countries have gone through. You do that first by investing in the skills of people so that they're more adaptable, so that they can change and go to other areas of business if the sector in which they were working in loses out from trade. The message that panelists and delegates conveyed at the first APEC CEO Summit session was that countries have to adapt to a changing world, and APEC member economies should be prepared and adapt to the future of globalization in the years to come. Also held under the framework of APEC 2017, the APEC Business Summit was held on November 7th in Da Nang City. Highlights of the event were smart agriculture, financial services, health and education, infrastructure, tourism and special economic zones, small and medium enterprises and startups as part of efforts to attract investment and business opportunities for Vietnamese companies. Of you people, of the next generation, of the youth in Vietnam, is the best way to improve your competitiveness, is the best way to increase the level of productivity in Vietnam. So there is a role to play for the private sector to improve very concretely, together with the public sector, competitiveness in Vietnam. Topics of discussions at the Vietnam Business Summit 2017 are evidence for its efforts to improve capacity and determination to be a reliable business partner in the international business community. The Comprehensive and Progressive Agreement for Trans-Pacific Partnership, or CPTPP, will replace the TPP. This was announced at a press conference on Saturday morning after ministers of 11 TPP member nations completed discussion from November the 8th to the 10th. They have announced that they have agreed on the core elements of CPTPP. Accordingly, the CPTPP maintains the high standards, overall balance and integrity of the TPP, while ensuring the commercial and other interests of all signatories. The news was welcomed by many, and this is one of the last events of the APEC Economic Leaders Week in Vietnam. Đồng thời, các bộ trưởng cũng ra tuyên bố chung khẳng định các nước trong CPTPP đã thống nhất những vấn đề cốt lõi của hiệp định này theo hướng giữ nguyên các nội dung của hiệp định TPP cũ, nhưng cho phép các nước thành viên sẽ tạm hoãn một số ít các nghĩa vụ để bảo đảm giữa sự cân bằng trong bối cảnh mới với những chất lượng cao của hiệp định. According to Minister Trần Tuấn Anh, some aspects remain to be considered before the CPTPP is signed. However, since the most difficult path has been crossed, ministers have ordered officials to continue with their technical work, including efforts to finalize those items on which consensus has yet to be achieved, and legal verification to prepare the final text for signing. The Trade Promotion Agency under the Ministry of Industry and Trade has collaborated with China's Ministry of Commerce to organize a conference on trade ties between Vietnamese exporters and Chinese importers. The event was held in Hanoi on Wednesday, attracting 90 Vietnamese and Chinese firms in various fields. Half of the 30 Chinese firms expect to import Vietnam's dragon fruit, banana, longan, cashew,
rice, pepper, crayfish, and cereals. Many Chinese companies also want to buy Vietnam's textile products, including cotton and leather-made ones. China is Vietnam's biggest trade partner, and Vietnam is China's biggest trade partner in ASEAN. Trade turnover between the two countries in the first 9 months of this year reached almost $64 billion, a 25% rise compared to the same period of last year. With a focus on mobile payments, the Vietnam e-Payment Forum 2017 kicked off in Hanoi on Monday. The forum lasted for 4 hours and featured 3 sessions with nearly 20 leading Vietnamese and international speakers. Billionaire Jack Ma, the richest man in China and the founder of the world's largest e-commerce company Alibaba, was attending the event. At the event, guests discussed the explosion of mobile payments as well as suggest solutions for developing an ecosystem for mobile payments in Vietnam. Vietnam is one of the fastest growing countries in the world, with about half of the population using the internet and mobile phones. However, 90% of transactions in Vietnam still use cash. In this scenario, banks will serve as a focal point for the provision of financial services as they connect users with sellers in order to enhance user experience. The total assets of Vietnam's banking system reached more than $407.5 billion by the end of August, an increase of 8.79% over the beginning of this year. Statistics from the State Bank of Vietnam, or SBV, show assets of 7 state-owned banks rose by 8.69% to nearly $185 billion, accounting for 45.4% of the total number. Meanwhile, assets of joint stock commercial banks stood at more than $163 billion, up 8.75%. Total assets of finance and financial leasing companies were a little more than $5.9 billion at the end of August, but this group witnessed the strongest asset growth of more than 17.2%. Only the Cooperative Bank of Vietnam saw its assets fall by 1.36%. The Ho Chi Minh City Department of Taxation recently announced that Uber BV Netherlands Company Limited has committed to paying 66.68 billion Vietnamese dong, or about $3 million in tax arrears. In the past, Uber BV Netherlands Company Limited repeatedly delayed paying tax arrears while awaiting a meeting with the General Department of Taxation at Ministry of Finance. In addition, Uber BV Netherlands Company Limited said that they did not have to pay the income tax arrears based on the second taxation agreement between Vietnam and the Netherlands. However, after working with the General Department of Taxation and the Ministry of Finance, the company has committed to fulfilling its tax obligations. Along with Uber, Grab Taxi Company Limited has also fulfilled its tax obligations with the amount of nearly 3 billion Vietnamese dong, or some $130,000. And we have just summed up the economic scene over the past week. Up next in our crosstalk, we'll get to know more about the measures that have been taken to settle bad debts in Vietnam. Ever since its issuance on August 15th this year, the National Assembly's Resolution 42 on bad debt settlement has made it easier for Vietnam Asset Management Company, or VAMC, as well as banks to manage collateral. This is also an important process in settling bad debts. VAMC has retrieved over $220 million of bad debts 1 month after Resolution 42 took effect. At the same time, the draft law on credit institutions being considered by the National Assembly is expected to create legal basis to settle bad debts and ineffective credit institutions. Before we sit down with our guests this week to understand more about the recent bad debt situation, let's take a look at the following clip. These assets were used as collateral by a company so that it could borrow more than $7 million from the bank. However, due to the company's inability to repay the debt for 3 years now, the asset has remained unused, but has not been handed over to the bank either. Immediately after Resolution 42 of the National Assembly on bad debt management took effect,
the borrower handed over the asset to the bank. Ngay từ khi mà nghị quyết 42 đi vào là từ mùa tháng 8 thì chúng tôi là cái tốc độ thu của chúng tôi đã lớn hơn, thu hồi nợ xấu và thu hồi nợ ngoài bảng đã tốt hơn rất là nhiều. Thế và đến hiện nay ấy, là Vietcombank chỉ còn có 1,16% cái tỷ lệ nợ xấu. Đây là một cái tỷ lệ thấp nhất từ trước đến nay. Many other credit institutions have also seen improvements in their bad debt situation. Từ khi đến 15 tháng hiện tại thì chúng tôi cũng thu hồi được một xấp xỉ gần 6.000 tỷ. Đấy là con số nó cũng rất là cao. Soon after the National Assembly issued Resolution 42, the entire banking system embraced it. The resolution allows mortgagees to be proactive in settling bad debts. If borrowers delay handing over their collateral, the VAMC and banks have the right to appropriate it without having to go through a court like before, a task which usually took 3 to 4 years. Trên cơ sở cái nghị quyết 42 thì qua theo dõi thì chúng tôi thấy rằng là cái xử lý nợ nó tốt hơn trước. Thì tôi chỉ lấy ví dụ thế này thôi, là riêng trong từ tháng 8 cho đến nay thì cái thu hồi nợ mà VMC phối hợp với các tổ chức tín dụng đã thu hồi được khoảng 5.000 tỷ Việt Nam đồng. Đưa tổng cái lũy kế mà chúng tôi thu hồi từ đầu năm đến nay là khoảng 16.000 tỷ Việt Nam đồng. Và lũy kế từ 2013 đến nay là VMC phối hợp với tổ chức tín dụng thu được khoảng 66.000 tỷ. Also, according to the VAMC, banks themselves resolved bad debts of some $29.5 billion between August 2012 and October this year. And we have invited to our studio today Mrs. Nguyễn Thị Mùi, member of the National Financial and Monetary Policy Advisory Council, to take a close look at measures to deal with bad debts in Vietnam. Xin cảm ơn bà đã tham gia chương trình của chúng ta ngày hôm nay. Kể từ khi nghị quyết 42 của Quốc hội về việc xử lý nợ xấu có hiệu lực từ ngày 15 tháng 8 năm 2017 thì việc xử lý nợ xấu tại Việt Nam đã có những chuyển biến gì? Cái mà người ta nhìn thấy rõ nhất là vấn đề về thu giữ tài sản. Công ty quản lý tài sản của Việt Nam VAMC thì đã có quyền thu giữ tài sản đảm bảo cho cái khoản nợ xấu đó. Và việc thu giữ tài sản này thì trong cái nghị quyết 42 cũng đã cho phép là tiến hành đấu giá công khai và theo giá thị trường. Và ở một chừng mực nhất định thì cũng đã ráp nối được ở cái khía cạnh cung và cầu để từng bước xử lý những cái tài sản mà chủ yếu đây là tài sản là bất động sản. Cái giá trị của các cái khoản nợ xấu này là rất là lớn. Do đó tìm được những nhà đầu tư để có đủ nguồn lực tài chính thật để mua những cái này thì tôi nghĩ phải có thời gian. Do đó cho đến nay thì mới được khoảng trên dưới 2 tháng xử lý thực hiện cái quyết định 42 này thì còn quá sớm để đánh giá xem là nó được bao nhiêu, có như kỳ vọng của xã hội mong đợi hay không. Tôi nhấn mạnh đây là nợ xấu của các ngân hàng thương mại, các tổ chức tín dụng thôi. Còn cái nợ xấu mà nguồn gốc sâu xa từ ngân sách nhà nước, ví dụ như nợ đọng xây dựng cơ bản mà nguồn gốc từ ngân sách trung ương hay địa phương, hay là những khoản nợ mà do chính phủ, thủ tướng chính phủ đứng ra bảo lãnh, hoặc là vay vốn nước ngoài về cho vay lại, hoặc là các khoản nợ xấu mà của doanh nghiệp nhà nước, thì rõ ràng những khoản nợ xấu này là không có cái bảo đảm tiền vay bằng tài sản thì nguồn từ đâu trả, mà trong khi đó nghị quyết 42 là không cho phép lấy nguồn từ ngân sách để trả. Hiện nay thì cái quyết định 2071 của Bộ Tài chính cũng mới ban hành để nghiên cứu xem xét để tìm nguồn để xử lý những cái khoản nợ xấu mà có nguồn gốc từ ngân sách nhà nước hoặc từ các bộ ngành. Vẫn có một số ý kiến cho rằng quyền thu hồi tài sản đảm bảo không có nhiều ý nghĩa. Vậy thì bà nghĩ sao về ý kiến này ạ? Đây cũng là một cái biện pháp rất là quan trọng. Nhưng mà sau khi thu giữ được không phải thu giữ lại để vào kho như ngày trước. Bây giờ thu giữ là phải đưa ra định giá và đấu giá công khai trên thị trường để bán theo giá thị trường. Thì đây là vấn đề rất là cần phải quan tâm đến. Thì tôi cho là đây là một khâu đang khó khăn bởi vì nó phụ thuộc không nhỏ vào sự hợp tác của con nợ trong vấn đề thu giữ tài sản để đấu giá cái tài sản này. Và cái nữa là phụ thuộc vào cái ngân hàng cho vay, tức ngân hàng đang là chủ nợ của cái con nợ đó. Thì tôi nghĩ là 3 vấn đề này bởi vì nó liên quan đến lợi ích của các bên. Vì thế mà xử lý thế nào, bán ra sao, bán thế nào được cái giá tốt nhất để làm sao nó giảm cái tổn thất. Và một khía cạnh nữa là khi người ta giao tài sản,
tôi giả định như là con nợ người ta là có nhà ở, người ta giao tài sản cho mình đấy, nhưng mà trong các cái luật cụ thể là luật nhà ở, luật dân sự chẳng hạn, thì yêu cầu là người dân là phải có chỗ ở, thì anh là còn phải đi tìm một cái chỗ ở cho cái người mà mình thu giữ cái tài sản là nhà ở đó. Thế bây giờ đi tìm cái nhà đó thì đôi khi cũng là cả quá trình. Thế nếu mà cái chi phí để đi tìm cái nhà ở cho cái con nợ đó mà nó quá lớn, mà mình giữ cái tài sản ấy thanh lý nó không được xử lý được vấn đề này, thì đây cũng là vấn đề mà cần phải xử lý. Mặt khác nữa là cái tài sản mà là bất động sản mà đảm bảo cho các khoản nợ xấu thường là chưa xử lý được, thường nó khoản rất là lớn. Thế để tìm được nhà đầu tư mà có tiền tươi thóc thật để người ta mua cái tài sản đó là cả vấn đề. Vấn đề bán nợ xấu theo giá thị trường đã được Công ty Quản lý Tài sản của các tổ chức tín dụng VAMC đưa ra. Vậy thì bà nghĩ sao về điều này? Trong kinh tế thị trường thì cái việc mà đấu giá các khoản nợ nói chung cũng như là nợ xấu nói riêng vì theo thị trường là tôi nghĩ là hợp lý. Nhưng mà như tôi đã đề cập đến ấy, để tìm được các nhà đầu tư để người ta tham gia vào cái thị trường đấu giá này là cũng là cả một vấn đề khó khăn ở Việt Nam. Cái thứ hai nữa là ở Việt Nam thì mình vẫn chưa có một cái thị trường mua bán nợ thứ cấp một cách đúng nghĩa. Các chủ thể tham gia thị trường hiện nay thì chủ thể thì mình mới có là mấy chủ thể cơ bản, đó là VAMC thuộc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, DATC là thuộc Bộ Tài chính và IMC là công ty quản lý tài sản của các ngân hàng thương mại. Thế thì mình rất còn thiếu các cái nhà đầu tư như đầu tư tư nhân hoặc là nhà đầu tư nước ngoài, các nhà đầu tư mà người ta có khả năng tham gia thị trường này. Bởi vì đã là chợ, đã là thị trường chợ thì phải có kẻ mua người bán. Cái thứ ba nữa là ở Việt Nam thì cái hàng hóa cho nó, thì cái hàng hóa nợ thì mình còn rất là khiêm tốn. Mình chủ yếu mới chỉ có hàng hóa nợ xấu. Hàng hóa nợ xấu thì chủ yếu của tổ chức tín dụng và doanh nghiệp nhà nước. Còn cái hàng hóa nợ nói chung thí dụ như là các cái chứng chỉ tiền gửi, trái phiếu doanh nghiệp vân vân, thì ở một chừng mực nhất định thì mình chưa có nhiều. Credit is growing rapidly towards the target rate of 20 to 22% in 2017. Meanwhile, the rate of bad debts is seeing a change. In Ho Chi Minh City, bad debts decreased from 4.09% at the beginning of the year to 3.7% at the end of the third quarter. However, it comes with a rise at about $220 million in the value of bad debts. Large joint stock banks saw sharp growth in the value of bad debts. For instance, Vietinbank saw an over 30% rise, as a result of which the bank's profit only rose a little compared to the same period last year. The banks with the highest increase in bad debt rates are Vietinbank, National Citizen Bank, TB Bank, while they have risen by around 58% compared to the beginning of the year. Notably, VP Bank, the joint stock bank with the most impressive profit growth, is also among the top 3 banks in terms of the bad debt rates. According to experts, it is understandable that banks lending more have more bad debts. Cái áp lực nó đặt quá lớn lên chính sách tiền tệ để thúc đẩy tăng trưởng, nên là các ngân hàng gia tăng tín dụng quá mạnh. Và nếu như tốc độ tăng tín dụng mạnh thì có thể cái nợ xấu bây giờ nó chưa xuất hiện, nhưng mà trong tương lai nó sẽ lại xuất hiện nếu như cái việc cho vay đấy nó không phải là cho vay theo đúng địa chỉ. According to figures from the State Bank of Vietnam, lending by the banking system increased by 12% this year, and the credit growth target of 20% can be achieved. This is the highest growth rate in the past 5 years. However, the bad debt rate at the end of the third quarter is similar to the rate at the beginning of the year. Thưa bà, theo kết quả báo cáo kinh doanh trong 9 tháng đầu năm của 16 ngân hàng, thì có những 2/3 trong số đó là có số nợ xấu tăng lên. Vậy thì đâu là nguyên do của việc này? Cái nguyên nhân đầu tiên phải kể đến đó là cái nợ tiềm ẩn nó trở thành nợ xấu rất là lớn. Bởi vì ở cái giai đoạn trước ấy, thì cũng vì nhiều lý do khách quan và chủ quan, do đó cho phép các cái tổ chức tín dụng được cơ cấu lại nợ. Cái khoản nợ đấy ở cái thời điểm cơ cấu lại năm 2012, 13, thậm chí 14 thì nó cũng rất là xấu rồi. Nhưng mà vì nhiều lý do mình được cơ cấu lại, mình được giãn thời gian trả nợ ra, thì đôi khi đến cái thời điểm này và có những khoản nợ thì nó tiềm ẩn tiếp theo nữa thì đến hạn nó vẫn không trả được. Cái thứ hai nữa là ở một chừng mực nhất định thì có những ngân hàng phân loại nợ nó chưa chính xác,
Và gần đây thì Ngân hàng Nhà nước từng bước để thiết các ngân hàng tuân thủ các cái quy luật của thị trường, những cái cơ chế chính sách, những cái thông tư mà ngân hàng ban hành ra. Thì bây giờ phân loại nó chuẩn, nó chính xác hơn thì lập tức nợ xấu nó cũng có xu hướng tăng lên. Cái thứ ba nữa là ở Việt Nam ấy thì cũng có rất là nhiều ngân hàng trong thời gian vừa qua thì tập trung vốn vào cái lĩnh vực mà tiềm ẩn rủi ro rất là cao. 70-80% nợ xấu ở Việt Nam có nguồn gốc sâu xa từ bất động sản hoặc là được đảm bảo bất động sản. Thứ hai là đầu tư tập trung vào quá lớn ở một số ngân hàng, đó là cơ sở hạ tầng, mà lớn nhất đó là giao thông. Mà những cái dự án như là xã hội nói nhiều như BOT hoặc BT của giao thông thì đây lại là cái lĩnh vực mà cho vay với thời hạn rất là dài, 10 năm thậm chí là 20 năm. Thế mà trong khi đó thì hoạt động các ngân hàng thương mại thì vốn chủ yếu là vốn ngắn hạn. Theo bà, mục tiêu tăng trưởng tín dụng từ 20 đến 22% có làm gia tăng rủi ro nợ xấu trong hệ thống ngân hàng hay không? 10 tháng đầu năm 2017 thì tăng trưởng tín dụng mới khoảng 11%. Bây giờ còn 3 tháng nữa, tháng 10, còn 2 tháng nữa, tháng 11, tháng 12. Mà muốn tăng trưởng tín dụng để được 10-11% để tổng cả năm tăng là 21%. Nếu không kiểm soát một cách chặt chẽ thì nó sẽ dẫn đến hai trường hợp. Trường hợp thứ nhất là vẫn muốn cái tăng trưởng như vậy để hỗ trợ nền kinh tế và ngân hàng cũng đảm bảo cái chỉ tiêu tăng trưởng thì dòng vốn nó sẽ sản xuất kinh doanh nó không hấp thụ hết thì nó sẽ lại chảy vào cái lĩnh vực mà tiềm ẩn rủi ro rất là cao mà lại cần một nguồn vốn rất lớn, đó là bất động sản. Cái khía cạnh thứ hai nữa là một khi muốn đạt được cái chỉ tiêu tăng trưởng như vậy thì đôi khi người ta sẽ có những khoản tín dụng rẻ. Điều đó có nghĩa là cái việc thẩm định nó ở một trường mức nhất định nó dễ dãi hơn, các cái điều kiện cho vay dễ dãi hơn, và trong khi đó thì rõ ràng người ta sẽ đạt được một cái là cái tốc độ tăng trưởng tín dụng tăng lên, nhưng mà cái hậu quả để lại là đến một lúc nào đó thì nợ xấu nó sẽ lại phát sinh. Và vì thế mà tôi nghĩ là cái chỉ tiêu 20-22% tăng trưởng tín dụng của năm 2017 thì theo suy nghĩ tôi và Ngân hàng Nhà nước cũng một cái khuyến cáo như vậy, không phải bằng mọi giá tăng trưởng là 20-22%, mà tăng trưởng thì đi đôi kiểm soát chất lượng tín dụng, và chỉ khi kiểm soát được chất lượng tín dụng thì mới được phép tăng trưởng tín dụng như là cái chỉ tiêu Ngân hàng Nhà nước phân bổ. Recovery, merger or transfer, compulsory sale, dissolution, and bankruptcy are 5 measures to deal with weak credit institutions, according to the draft amendments and supplements to the law on credit institutions being considered by the National Assembly. Dự thảo luật cũng đã quy định khá là rõ về tiêu chí, đồng thời là trình tự để xử lý đối với mỗi phương án đó, cũng như là quy định thẩm quyền của chính phủ theo từng phương án đó. According to several National Assembly deputies, allowing banks with large numbers of customers to go bankrupt requires careful consideration. Tôi đề nghị cân nhắc bổ sung thêm quy định xử lý trường hợp không thực hiện được chuyển giao bắt buộc nhưng cũng không thể thực hiện được phá sản tổ chức tín dụng yếu kém do những tác động bất lợi của nó mang lại, thì nhà nước cần phải có những dữ liệu về mặt chính sách để có thể xử lý từng trường hợp cụ thể một cách phù hợp. Some National Assembly deputies requested thorough consideration of deposit insurance, which is $3,300 per person, because this level of insurance is not practically useful, especially when a person has deposits of tens of thousands of dollars. Some deputies said if the amount is not hiked, the stability of the banking system would be at risk. Nhưng chúng tôi cũng xin báo cáo Quốc hội là nếu Quốc hội xem xét và có các cái quy định cụ thể hơn ở trong luật, trong đó cái hàm ý là biện pháp đặc biệt có thể là chi trả tiền gửi cao hơn mức để đảm bảo cái quyền lợi của người gửi tiền và đảm bảo an toàn hệ thống trong từng trường hợp đặc biệt, và cũng tùy vào điều kiện ngân sách trong từng trường hợp cụ thể thì chính phủ phải xem xét quyết định. To reduce cross ownership, the bill also regulates that an individual cannot run two credit institutions at the same time. To run a credit institution, the individual must meet stricter academic and experience requirements. However, to facilitate the restructuring of credit institutions, the bill needs to stress the role of the private sector. Các nhà đầu tư tư nhân, kể cả trong nước ngoài nước, có thể là tham gia tư vấn, mua đi bán lại, góp cổ phần vào những tổ chức tín dụng, rồi cái cuối cùng họ có thể là tham gia cái thị trường mua bán nợ. Experts also said the draft bill currently does not have detailed regulations on the mechanism of cooperation between agencies in the restructuring of weak credit institutions.
Dự thảo luật sửa đổi của luật quản lý các tổ chức tín dụng đang được Quốc hội thông qua có đề cập đến việc ngân hàng yếu kém sẽ được phép phá sản. Vậy thì bà nghĩ sao về quy định này? Khi mà phá sản ngân hàng thì một vấn đề đặt ra đó là quyền lợi của người gửi tiền. Nếu mà theo các cái văn bản hiện hành thì một khi phá sản ngân hàng, các tổ chức tín dụng thì mức chi trả đền bù tối đa chỉ có 75 triệu mà thôi. Trên phương tiện thông tin đại chúng người ta cũng đang dấy lên một vấn đề là có cần sự hỗ trợ của chính phủ hay không và hỗ trợ bao nhiêu. Thì quan điểm của tôi là rất cần sự hỗ trợ của chính phủ. Vấn đề thứ nhất đó là hỗ trợ của chính phủ ấy, thì nhìn trực diện thì đó là hỗ trợ cho người gửi tiền. Nhưng bản chất sâu xa của việc hỗ trợ này đó chính là hỗ trợ để đảm bảo niềm tin và uy tín của ngân hàng. Người ta giảm đi niềm tin, mất đi niềm tin thì có tiền người ta không gửi vào ngân hàng nữa. Lý do thứ hai là cái tính tiết kiệm của người dân Việt Nam rất là cao. Thường là người ta tiết kiệm để dành và cái tầng lớp cán bộ, công chức, người lao động gửi vào tiết kiệm để cho hiện tại và tương lai là không nhỏ. Thế bây giờ một khi mà người ta gửi vào một cái lượng như vậy để đề phòng cho cái cuộc sống của ta tương lai, bây giờ ngân hàng phá sản hay giải thể thì giờ chỉ trả tối đa là 75 triệu, đấy là tối đa là 75 triệu thì tôi cho là ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống của gia đình họ. Để thúc đẩy tiến trình xử lý nợ xấu cũng như là triển khai thành công đề án tái cơ cấu hệ thống các tổ chức tín dụng gắn liền với xử lý nợ xấu thì chúng ta cần có những đột phá gì trong thời gian tới ạ? Một vấn đề mà rất là quan trọng đó là nguồn lực cho nó. Bây giờ mình làm sao mình phải minh bạch vấn đề này, nguồn lực tài chính để xử lý nợ xấu thì các ngân hàng thương mại nào là trích từ dự phòng rủi ro này, rồi là sát nhập mua bán lại này, rồi chuyển nợ xấu thành vốn góp này, vân vân. Thế thì đấy cũng chỉ là một khía cạnh mà thôi. Thế còn những cái khoản nợ xấu như tôi đã đề cập lúc nãy đấy, có nguồn gốc sâu xa từ nhà nước, từ ngân sách nhà nước, từ các bộ ngành thì rất cần nguồn từ ngân sách nhà nước, nguồn nhà nước ngoài ngân sách, nguồn của tư nhân, nguồn từ nước ngoài. Làm thế nào để kéo được nguồn này? Nhưng mà nó khó một cái là làm sao mà dư luận xã hội ta đồng tình cho mình đây? Và cái thứ hai là luật là phải sửa. Thí dụ như là nghị quyết 42 đã có một câu là không được phép lấy từ nguồn ngân sách. Thực tế ra thì cũng một số quốc gia người ta cũng phải xử lý vấn đề này khi không được nữa. Thế nhưng mà trong bối cảnh ngân sách nhà nước bội chi như này, đấy, nợ công tăng cao như này, thì giờ động đến đồng ngân sách là không dễ. Thì phải tháo gỡ tiếp những vướng mắc về hành lang pháp lý. Một cái nữa là minh bạch những vấn đề này để làm sao tạo được sự đồng thuận của xã hội, đồng thuận của các đại biểu Quốc hội để tìm nguồn lực xử lý nợ xấu. Doanh nghiệp nhà nước cũng là cái đối tượng vay vốn ngân hàng, rồi các doanh nghiệp vừa và nhỏ, doanh nghiệp tư nhân cũng là đối tượng vay vốn rất lớn ngân hàng. Nếu mà các doanh nghiệp này không lớn lên và không minh bạch trong hoạt động thì không nợ xấu bây giờ thì tiếp tục vay vốn lại nợ xấu sau. Do đó là một cái quá trình tổng thể tái cấu trúc nền kinh tế đi gắn với tái cấu trúc ngân hàng, gắn với xử lý nợ xấu, tái cấu trúc các doanh nghiệp. Thì trên cơ sở đó đi đôi với hoàn thiện hành lang pháp lý thì tôi tin là nợ xấu sẽ được xử lý triệt để và dứt điểm. Rất cảm ơn bà đã dành thời gian cho chương trình ạ. It is expected that Vietnam Asset Management Company or VAMC will be able to solve nearly $968.7 million in 2017, which is equivalent to 1/3 of bad debt since VAMC was established. In addition, VAMC and credit institutions will also give borrowers the best possible support, such as extending deadlines for paying debts, reducing interest, and even providing financial support. Hopefully, the task of tackling bad debts and weak credit institutions would see more positive results thanks to the government's and the National Assembly's determinations, VAMC's and banks' efforts, as well as the amended law on credit institutions slated to be effective soon. And that has wrapped up this edition of BizLine. For more programs on VTV International, please log on to vtv4.vn and youtube.com/vtv4go. Goodbye for now and thanks for stopping by.